Ok, hi, chào các bạn, chào mừng các bạn cùng nhau quay lại với Given Channel. Và đây có lẽ là tập cuối cùng trong cái số series BBC lần này. Lần này chúng ta sẽ cùng nhau đi đến với một thành phần linh kiện đặc biệt. Tại vì sao nó đặc biệt là tại vì nó mang hơi hướng cá nhân quá nhiều. Và chính vì vậy thì mình không muốn làm theo cái kiểu cái flow cũ, tức là chúng ta đi phần 1 như thế nào và phần 2 như thế nào. Mà ở đây mình sẽ chỉ nói ra cho các bạn những cái tip, những cái mẹo và những cái mà các bạn cần phải chú ý khi đi mua cái linh kiện này. Và linh kiện đó là gì? Linh kiện đó chính là đây. Đó. Trước mặt mình ở đây là một cái gì ta? Cái case máy tính. Và chính vì cái case máy tính này nó mang hướng cá nhân quá nhiều, cho nên là như các bạn đã thấy rồi đó, chúng ta sẽ cùng nhau đi vào intro và bắt đầu video nè. Cây máy tính là gì ạ? Theo Wikipedia thì cây máy tính hay còn gọi là vỏ máy tính là một thiết bị dùng gắn kết và bảo vệ các thiết bị phần cứng trong máy tính, đồng thời có vai trò tản nhiệt cho máy tính. Khá khó hiểu à. Thật ra thì về bản chất ra, nếu như các bạn trang bị một case máy tính sẽ giúp cho các bạn hai chuyện. Thứ nhất là an toàn và thứ hai là thẩm mỹ. An toàn là sao? Tức là khi mà các bạn có trang bị một case máy tính, đó là một cái vỏ ngoài á, thì sẽ giúp cho các bạn bỏ những thành phần linh kiện vào trong này. Và chính cái chuyện đó giúp cho các bạn khi mà để những cái linh kiện của mình không sợ bị hư hỏng, tức là bị ảnh hưởng bởi chuột bọ nè, bị ảnh hưởng bởi tác động của con người nè, vân vân. Và thứ hai, khi các bạn trang bị một cái case máy tính thì các bạn sẽ thấy là nó thẩm mỹ hơn rất nhiều. Thay vì các bạn phải phô bày những cái linh kiện của mình ra giữa chốn đông người thì các bạn đều có thể gói gọn nó vào trong. Chính điều đó khiến cho cái bộ máy của bạn thẩm mỹ hơn, và góc chơi game của bạn, góc làm việc của bạn nó cũng thẩm mỹ hơn và gọn gàng hơn. Nếu như mà thời điểm này các bạn đang đi tìm những nhà sản xuất làm case máy tính thì rất nhiều luôn á. Các bạn có NZST nè, các bạn có Corsair nè, các bạn có Aorus nè, các bạn có Sama nè, vân vân và vân vân. Nhiều loại cây khác nhau, nhiều thương hiệu khác nhau và nhiều chủng loại khác nhau, các bạn có rất nhiều những cái lựa chọn của mình. Vậy nên là ngay cái chuyện là các bạn đi mua cây của hãng nào thì mình nghĩ là đa phần nằm ở cái sở thích của các bạn thôi. Về một cái cây thì các bạn sẽ thấy là có chia ra làm nhiều khu vực khác nhau. Ví dụ nha, các bạn thấy ở khu vực trung tâm là nơi mà đặt những cái mainboard, và trên mainboard thì đương nhiên có chứa những cái linh kiện khác rồi, ví dụ như là card màn hình, chứa CPU, chứa quạt tản nhiệt, vân vân. Các bạn có cái khu vực phía dưới một chút xíu, giờ xuống đây là các bạn có khu vực đặt nguồn. Thì ngày xưa những cái cây các bạn sẽ để ý là người ta sẽ đặt nguồn ở phía trên, tuy nhiên bây giờ nó đã được dời xuống dưới rồi. Các bạn có khu vực đặt những cái ổ cứng, thường là sẽ nằm ở góc bên này. Đó. Và những khu vực còn lại thì đa phần đều là để chứa tản nhiệt. Các bạn có khu vực ở trên nóc nè, các bạn có khu vực phía trước nè và cả phía sau, và đôi khi là cả phía dưới nữa. Ngoài ra thì trên những cái case các bạn cũng để ý nữa là người ta còn trang bị thêm cho các bạn những cái cọng dây. Những cọng dây đó là những cọng dây gì và để làm gì? Thì đó đều là những cái cọng dây ở phía trước á, đa phần đây. Thì khi mà các bạn thấy là trên những cái cây người ta đều có những cái nút bấm, ví dụ như là cổng USB 2.0, 3.0, cổng on off hoặc là cổng LED này kia, thì người ta sẽ đều có những cái dây nối, và chính những cái dây đó các bạn nối vào trong main. Ngoài ra thì còn một cái khu vực nữa để giúp đi dây ẩn, thì đa phần hầu như là mọi cái cây thời điểm này đều được trang bị cả, đó là một cái khu vực ở nắp sau như thế này. Đó, bây giờ mình sẽ thử tháo cho các bạn xem ha. Cái chuyện mà các bạn đi dây ẩn á, nó sẽ giúp cho các bạn rất nhiều, nhưng mà lát nữa mình sẽ đào sâu hơn. Ở đây mình sẽ chỉ cho các bạn về những cái khu vực khi mà một cái cây nó có cái gì thôi. Đây, rất nhiều những cái dây phía sau. Nếu như các bạn đi chọn lựa mua cây theo kích thước á, thì thời điểm này có rất nhiều kích thước các bạn có thể lựa chọn. Các bạn có lớn nhất là Super Tower nè, các bạn có Full Tower, các bạn có Mid Tower, các bạn có cả Mini Edit và cả những cái chủng cây nhỏ hơn một chút xíu. Nhưng mà phổ biến nhất thời điểm này mình thấy là người dùng vẫn thích lựa chọn những cái cây dạng Mid Tower như thế này thôi. Tức là nó vừa đủ hoặc là nhỏ hơn một chút xíu, chứ mà ít ai đi mua những cái cây mà nó quá khủng. Cái chuyện mà đi mua cái cây quá khủng á, thì nó sẽ có nhược điểm là đều nằm ở cái chỗ là nó sẽ choán diện tích nhiều hơn, tức là các bạn cần một cái diện tích lớn hơn để mà đặt case. Nhưng mà các bạn sẽ thấy là cái ưu điểm nó đem lại cũng rất nhiều. Đầu tiên nha, khi các bạn đi mua một cái cây kích cỡ lớn, nó sẽ giúp cho các bạn có nhiều không gian hơn để đặt những cái thiết bị khác vào đó. Chẳng hạn như các bạn có thể mua được những cái main to hơn nè, hoặc là các bạn có thể có nhiều không gian hơn để gắn VGA hay là gì đó. Và cái ưu điểm thứ hai là nó giúp cho các bạn có thể gắn những hệ thống tản nhiệt dễ dàng hơn. Cái cây của bạn nó cũng sẽ mát hơn, tức là các bạn có thể gắn một lúc nhiều quạt hơn, hoặc là các bạn có thể gắn những cái tản tháp to bản vào trong đó cũng không có vấn đề gì cả. Và khi mà các bạn có một cái cây kích cỡ lớn thì nó cũng sẽ giúp cho các bạn có thể đi dây dễ dàng hơn nữa. Tại vì cái trường hợp đó các bạn khi mà thấy những cái cây mà nó quá nhỏ, nó quá hẹp á, thì không gian đi dây nó rất là hạn hẹp. Chính cái điều đó khiến cho cái việc mà các bạn gắn dây á, nó cũng khó hơn rất nhiều. Vậy nên là thường các bạn thấy đó, thì một cái cây kích cỡ lớn nó có rất nhiều những ưu điểm. Tuy nhiên thời điểm này nếu như các bạn nhìn vào, các bạn sẽ thấy là những cái cây kích cỡ càng lớn hoặc càng nhỏ thì nó đa phần cũng sẽ có một cái giá thành nó cao hơn chút xíu so với bình thường.
tại vì nhiều lý do khác nhau, nhưng mà đa phần thì đều là do cái khâu khi mà người ta sản xuất á, thì cái giá thành sản xuất ban đầu nó đã mắc hơn rồi. Chính cái điều đó thì khiến cho khi mà các bạn đi mua những cái case á, thì các bạn sẽ để ý nha, những cái cây mà kiểu như là full tower hoặc là super tower có giá thành nào đó khoảng từ 4 triệu là các bạn có thể tiếp cận được, và mắc hơn có khi đạt tới khoảng 10 triệu luôn, thì cũng rất là bình thường, các bạn không có gì phải ngạc nhiên cả. Còn những cái cây mà cỡ mid tower hoặc là trung bình một chút xíu á, thì các bạn thấy là tầm cỡ vài trăm ngàn cho tới khoảng 1 triệu đồng là đã có rồi. Vậy nên là khi mà đi mua cây á, ngoài cái kích cỡ ra thì các bạn cũng cần phải quan tâm một chút xíu nữa, đó là về giá tiền. Nhưng mà lỡ như đặt cái trường hợp là các bạn lỡ đi mua hết linh kiện rồi, các bạn chưa mua cây và bây giờ không biết là mình nên mua cái cây nào, và không biết là cái cây đó có chứa được hết toàn bộ những linh kiện của mình hay không, lỡ đi mua những cái tảng nó quá to rồi thì làm sao? Đơn giản, ở trên những website nhà sản xuất đều có cả những cái thông tin đó. Ví dụ nha, các bạn lên một website thì bọn mình đang chèn cho các bạn xem rồi đó, họ đều có để sẵn ví dụ như là rát kích thước bao nhiêu, các bạn có thể gắn tản nhớt bao nhiêu, các bạn có thể gắn được bao nhiêu quạt và quạt kích cỡ bao nhiêu, từng cái, và thêm nữa là các cái mainboard to nhất mà có thể hỗ trợ là những mainboard nào. Chính cái điều đó khi mà các bạn trước khi mua, mình nghĩ là các bạn nên xem ở trên cái trang của nhà sản xuất để biết rõ nhất về cái vấn đề là cái cây mình sắp đi mua nó có phù hợp với những linh kiện mà mình đã mua trước đó hay là không. Nếu như các bạn để ý á, thì một cái case nó sẽ có hai cái thành phần khác nhau. Thứ nhất là thành phần đầu tiên, đó chính là cái khung xương của case. Khung xương ở đây có thể tạm hiểu là những cái nơi mà để các bạn bắt những cái thiết bị đó, chẳng hạn như là main, chẳng hạn như là ổ cứng, hoặc chẳng hạn như là những cái nguồn của máy tính. Nó sẽ giúp cho cái cây của bạn định hình và nó khiến cho cây của bạn nó chắc chắn và bền bỉ hơn. Thành phần thứ hai đó chính là thành phần vỏ ngoài của case. Thì thường á, cái khung xương á đều hầu như là được làm từ kim loại là chính, có thể là nhôm hoặc có thể là những cái hợp kim hoặc là những cái kim loại, nó giúp cho cái case của bạn nó bền bỉ hơn. Và thứ hai đó chính là cái phần vỏ của cây. Thì đa phần ngay thời điểm này các bạn có 3 cái loại vỏ cây mà được làm từ những cái vật liệu khác nhau. Thứ nhất là các bạn có thể kể đến là cây được làm vỏ bằng kính, thứ hai là vỏ cây được làm từ kim loại, và thứ ba là vỏ cây được làm từ nhựa. Cái cây sẽ được làm từ kính thì rất là đẹp, bởi vì các bạn có thể show off ở phía bên trong nè, và cái cây được làm từ nhựa thì nó sẽ rất là rẻ. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem những cái cây được làm từ nhựa nè. Vô. What the fuck was that? Và đây chính là một cái cây với cái vỏ ngoài được làm từ nhựa mà mình mới vừa hô biến ra nè. Thì rõ ràng là một cái cây với cái vỏ ngoài làm từ nhựa nó sẽ có 3 cái ưu điểm sau đây. Thứ nhất là nó nhẹ, thứ hai là nó sẽ giúp cho các bạn cách điện tốt hơn, và thứ ba là nó sẽ khá là rẻ. Tuy nhiên bởi vì cái chuyện này nó rẻ cho nên là nó cũng sẽ kém bền nhất trong cả ba loại. Và thêm một cái nữa là đối với những cái case mà được làm từ nhựa, mà những cái loại nhựa rẻ tiền á, trong cái trường hợp là các bạn sử dụng lâu và trong một cái thời gian dài mà nó bị kín khí, thì phần nhiệt lượng từ các thành phần khác tỏa ra bốc vào trong cây, thì cây nó cũng sẽ cho lại một cái mùi nhựa khá là khó chịu trong cái trường hợp là các bạn đặt những cái cây gần mình. Đối với những cây với cái vỏ ngoài được làm từ kính á, thì các bạn sẽ thấy là nó đẹp hơn. Tại sao lại đẹp hơn? Do là khi mà được làm từ kính á, thì những linh kiện trong này có thể show ra ngoài và càng đẹp hơn nữa nếu như những linh kiện đó có LED RGB, chẳng hạn như RAM, chẳng hạn như main, chẳng hạn như VGA, rất là ảo diệu. Và thêm một cái nữa là nếu như những ai đó đã gắn những cái tản nhiệt nước custom đâu đó khoảng 50-60 triệu, thì rõ ràng là cái nhu cầu muốn show off cho người khác thấy là rất dễ hiểu, và những cây làm từ kính sẽ giúp cho các bạn về cái chuyện đó. Nhưng những cây làm từ kính cũng có những cái nhược điểm của nó, chẳng hạn như khi các bạn lắp đặt phải thực sự cẩn thận. Do nha, ví dụ như một cái cây được làm với kính cường lực ha, cả 4 con ốc như thế này, và khi các bạn siết 3 con ốc kia thì không sao, nhưng con ốc này các bạn siết nó quá chặt, nó sẽ bị bể một cái pang ngay lập tức các bạn. Cho nên là các bạn phải thực sự cẩn thận nếu như nó mua một cây được làm từ kính. Và thêm một đặc điểm nữa là đối với cây được làm từ kính á, nó cũng sẽ khó thoát nhiệt hơn, bởi vì nó bí hơn, và kính là một loại vật liệu không dẫn nhiệt. Chính cái điều đó khiến cho cái cây của bạn nó có vẻ như là nó ngọt hơn rất nhiều so với những cái linh kiện khác. Cho nên nếu như đã quyết định chọn lựa những cái cây với vỏ ngoài được làm từ kính thì các bạn phải đảm bảo rằng cái cây đó có một cái thiết kế giúp cho các bạn có thể đối lưu khí tốt hơn. Còn cái vấn đề thứ ba là cây được làm từ kim loại, thì kim loại sẽ có một cái vẻ ngoài sang trọng và đơn giản. Nhưng mà nếu như các bạn đã quyết định đi mua những cái cây với cái vỏ ngoài được làm từ kim loại á, thì với cái trường hợp là người ta làm gia công cái khâu mà sơn phun cách điện á, kém hiệu quả, thì cái chuyện mà các bạn đụng nó giật á là không thể tránh khỏi. Vậy nên nếu như đã quyết định đi chọn mua cây theo vật liệu thì phải biết rõ được cái đặc tính của vật liệu đó. Giả sử nếu như lúc này bạn đã lắp cây máy tính rồi và có một cái vấn đề sau đây mà mình nghĩ là các bạn sẽ cần phải biết, đó chính là về áp suất khí ở trong case. Có bao giờ các bạn đã nghe về cái cụm từ là áp suất khí dương, áp suất khí âm hoặc là áp suất khí trung lập hay là chưa? Và nó là gì? Bản chất ra áp suất khí dương là áp suất khí cần cho mỗi cây máy tính của bạn. Nó chính là khi mà lưu lượng khí đi vào nó nhiều hơn lưu lượng khí thoát ra. Áp suất khí âm là ngược lại, là khi mà lưu lượng khí đi vào
nó ít hơn lưu lượng khí thoát ra. Làm sao để các bạn biết được rằng áp suất khí trong cây của mình là áp suất khí dương hay là âm? Có một cách đơn giản để tìm hiểu. Các bạn lấy cho mình một cái cây nhang, các bạn đốt lên cho có khói ha. Các bạn để đặt ở phía trước, ở những nơi mà các bạn bố trí những quạt hút vào á. Nếu như cái khói nó đi vào, đây đi vào và đi ra ở những nơi các bạn bố trí những quạt hút ra thì nó sẽ đảm bảo cho các bạn đó là áp suất khí dương. Còn trong cái trường hợp đó là nếu như bạn đã đặt làn khói ở phía sau cây nhưng khói lại bị lọt vào ở những kẽ hở thụ động á, thì đó là do phần quạt hút vào từ phía trước không đủ mạnh, khiến cho lượng khí vào không chỉ vào một phía mà còn lọt qua những kẽ hở khác. Thì tức là khi này áp suất khí âm đang ở trong cây của bạn. Tại vì sao? Khi đó thì cái lưu lượng khí mà nó mang vào không chỉ là lưu lượng khí mà gió mát, mà còn mang cả gió nóng nó đảo ngược vào trong đây nữa. Nó sẽ khiến cho cái bộ máy của bạn đang mang một vòng luẩn quẩn toàn là khí nóng. Đó, nó sẽ không tốt cho cái cây của bạn. Vậy nên có hai cái mẹo nhỏ sau đây mà mình muốn chia sẻ cho các bạn làm sao đảm bảo được cái áp suất khí trong cây là áp suất khí dương. Đó chính là nếu như việc các bạn lắp đặt những cái fan mà không có khả năng thay đổi số vòng xoay thì các bạn cần phải đảm bảo được cái chuyện đó chính là fan hút vào luôn luôn nhiều hơn số lượng fan đẩy ra. Còn trường hợp thứ hai là nếu như cái bộ máy tính của bạn có những cái fan mà có thể điều khiển được số vòng xoay thì các bạn cần phải cân chỉnh cho hợp lý. Và một vấn đề này nó sẽ liên quan đến cái nhu cầu cá nhân của từng người. Đây, các bạn sẽ thấy là trên những cái cây ở phía mặt trước nó sẽ có những cái cổng I/O để bổ trợ cho nó. Chẳng hạn như cái cây này của mình nè, các bạn thấy nó có cổng USB 3.0, có cổng USB 2.0 và những cái cổng đó các bạn có thể ghim jack cắm tai nghe hoặc là micro vô. Đó, tức là đặt trong một cái trường hợp là các bạn có một cái mainboard nó có hỗ trợ USB 3.0 mà các bạn lại không có một cái cây, có một cái cổng USB 3.0 như thế này phía trước thì các bạn muốn sử dụng là phải ghim ra ngoài sau, nó rất là bất tiện. Và thêm nữa, một cái đặc điểm nữa là nếu như có một số người họ làm những cái công việc liên quan đến chuyện ghi đĩa thì những cái cây thời điểm hiện tại mình thấy là đều bỏ đi cái mặt trước mà để có những cái khe để mà ghim những ổ đĩa quang vào rồi. Vậy nên nếu như bạn có nhu cầu sử dụng thì nên lựa chọn những cái cây có những cái tính năng bổ trợ phù hợp với nhu cầu cá nhân của mình. Và một vấn đề cũng khá là nghiêm trọng, đây nó liên quan tới chuyện các bạn đi mua những cái cây có chất lượng tốt ha. Thì khi mà những cái cây có chất lượng tốt thường người ta sẽ bán kèm cho các bạn, đó chính là những cái màn lọc bụi đây đi kèm như thế này đây. Cái màn lọc bụi này tại vì sao mình lại nói là nó quan trọng và nó nghiêm trọng là bởi vì nếu như các bạn biết rồi đó, bụi là một trong số những vấn đề lớn nhất của đồ điện tử. Bụi lọt vào là khiến cho hư hỏng, bụi lọt vào là khiến cho mất mỹ quan và bụi lọt vào sẽ khiến cho cái độ bền của thiết bị giảm đi rất nhiều. Đó, chính như các màn lọc bụi này sẽ là những cái thiết bị cứu cánh cho các bạn trong những trường hợp đó. Khi các bạn được trang bị một cái màn lọc bụi ha, chỉ đơn giản là khi các bạn sử dụng như thế này nè, các bạn thấy bụi bám trên này quá nhiều, chỉ là lấy ra, phủi, phạp, các bạn vệ sinh nó và gắn vào sử dụng tiếp. Nó sẽ hạn chế rất nhiều cái chuyện là bụi lọt vào trong chính cái máy tính của các bạn. Và khi đó nếu như bụi quá nhiều lọt vào trong thì nó sẽ gặp cái trường hợp là các bạn sẽ phải tháo từng linh kiện ra mà vệ sinh. Nó rất là mất công, vừa mất thời gian mà vừa mất công sức nữa. Và nhiều khi nó cũng không đảm bảo được cái chuyện là cái thiết bị của bạn nó được bền bỉ. Và nếu như các bạn để ý nha, bụi nó sẽ khiến cho cái luồng khí đối lưu ở trong cái case nó khó khăn hơn. Do khi mà động là những cái mảng bám như thế này thì đương nhiên là khí nó không thể di chuyển được là một. Và thứ hai là nếu như bụi bám vào những cái thiết bị tản nhiệt, chẳng hạn như cái quạt tản nhiệt CPU đi, nó sẽ đóng một cái lớp màng ở trên đó và khiến cho cái lượng nhiệt không thể thoát ra ngoài được. Chính điều đó khiến cho hiệu năng của máy bị giảm sút đi rất nhiều. Vậy nên nếu như bạn quyết định đi mua một cái cây với những cái màng lọc bụi chất lượng tốt, nó sẽ giúp cho bạn có thể kéo dài chu kỳ vệ sinh máy tính định kỳ của bạn hơn. Và một điểm cuối cùng mà anh em lưu ý ha, đó chính là 96,69% người dùng thời điểm hiện tại đều muốn cái cây máy tính của mình nó thực sự gọn gàng, tức là quản lý về dây kết nối. Đây, anh em để ý là trên những cái cây máy tính cái thời điểm này nó đều có những cái khu vực để anh em có thể gắn dây và đi dây, giống như là thường là đặt ở phía sau như thế này. Đó. Và trên cả những cái case mà cao cấp hơn có cả những cái hộc đi dây ẩn nữa. Thì về cái chuyện vấn đề đi dây nó sẽ giúp anh em 3 điểm. Thứ nhất là anh em sẽ có một cái cảm giác là nó gọn gàng hơn, nó thẩm mỹ hơn rất nhiều khi mà nhìn vào cái cây máy tính của mình. Thứ hai, anh em sẽ thấy được rằng là nếu như anh em có một cái máy tính mà đi dây gọn gàng đây, thì nó sẽ giúp cho cái chuyện là nâng cấp linh kiện về sau này rất dễ. Trong trường hợp ví dụ như anh em muốn tháo một cái RAM, anh em muốn tháo một cái tản nhiệt ra, nó sẽ rất dễ dàng và không cần phải rối khi mà cái chuyện mà anh em có quá nhiều dây nhợ. Và vấn đề thứ ba là nếu như cây máy tính của anh em được đi dây gọn gàng thì vấn đề tản nhiệt cũng sẽ tốt hơn rất nhiều. Bởi vì nếu như ở trong cái phần trung tâm của cái cây máy tính mà có quá nhiều dây dẫn, nó chiếm quá nhiều diện tích thì khi mà cái luồng gió đối lưu nó sẽ không thể đi xuyên qua được. Chính cái điều đó khiến cho cái máy của các bạn nó nóng hơn rất nhiều. Vậy nên cái chuyện mà anh em đi mua những cây máy tính có những cái hộc đi dây hoặc là những cái khu vực để đi dây riêng nó sẽ giúp ích rất nhiều trong vấn đề cho lại trải nghiệm tốt hơn trong cái bộ máy tính của các bạn.
Vậy nên qua những gì mình đã chia sẻ từ nãy đến giờ cho các bạn, có những điểm sau đây mà mình nghĩ là các bạn cũng cần phải nhớ lại. Đầu tiên, cần xác định rõ kích cỡ cây mà mình sẽ sử dụng cho việc lắp đặt mọi linh kiện khác vào. Thứ hai, có rất nhiều những loại vật liệu khác nhau cấu tạo nên cây máy tính và đương nhiên mỗi loại đều có những ưu điểm và nhược điểm riêng. Thứ ba, áp suất khí dương sẽ cho lại hiệu quả lưu thông khí tốt nhất. Và cuối cùng, việc chọn cây cũng nên quan tâm đến phần cổng kết nối hỗ trợ ở phía trước để đảm bảo thuận tiện nhất cho nhu cầu sử dụng của cá nhân bạn. Vậy thì chúng ta đã cùng nhau đi qua và kết thúc số những PVC Gaming của GVN tại đây. Những phần cứng khác nhau từ CPU đến RAM đến cả VGA đến cả những cái bộ nhớ, ổ cứng vân vân đều được làm rõ trong từng video clip, đâu đó khoảng gần 10 video clip. Hy vọng là sau cái chuỗi video clip dài hạn này các bạn đã có những kiến thức nhất định về chuyện đi build máy tính làm sao cho hợp lý về cái chuyện nhu cầu chơi game của các bạn. Đừng quên bấm like, share, subscribe cũng như chia sẻ video clip cho bạn bè cùng xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.